Đoạn 10 đặc công rừng sát anh hùng. Và có thưa rằng sương cánh nở hoa tận đáy sông, mênh mông rừng sát nhuốm màu hồng. Năm tranh hài cốt đâu tìm mấy, rừng nước bạc ngàn ngập chiến công. Vâng, những chiến công hiển hách mấy anh đi trước kể lại là chiến công rất oanh liệt, nhưng nay tôi mới có điều kiện đến thăm bác Lê Bá Ước đặc công rừng sát. Vâng, thưa các bạn, mình đang đứng tại bến đò Phước An Rừng Sát, đền thờ bác Lê Bá Ước ở rừng sát, bộ đội đặc công rừng sát huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai. Vâng, xin mời tất cả các bạn hãy qua kênh Thanh Long 47 để biết được cái khu đền thờ Lê Bá Ước như thế nào, và lần đầu tiên mình xuống đây. Vâng, xin thân chào các bạn. Mời các bạn tiếp tục theo mình. Mời quý vị. Các cháu ngồi trước hay ở đây? Không chạy. Vậy là ngồi trước phải không? Xin chào. Mời quý vị đi tham quan Chiến tranh đã đẩy lùi xa, nhưng những sự tích anh hùng của các chiến sĩ đặc công rừng sát vẫn còn được lưu giữ và trân trọng. Phía đông là một khu rừng ngập mặn, rừng sát, mênh mông, với hệ thống sông ngòi, kênh rạch chằng chịt. Phía bắc là khu lòng chảo Nhơn Trạch, phía đông là đường 15, phía tây là sông Sòi Rạp, phía nam Biển Đông. Với huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh, nổi bật nhất là tuyến đường cao tốc nối thành phố Hồ Chí Minh với Vũng Tàu, hai làn đường ô tô xuôi ngược và những cây cầu dài cao ngất ngược. Trong cuộc kháng chiến cứu nước, rừng sát nay thuộc huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh nằm ngay vùng ven Sài Gòn, một nơi khắc ghi dấu ấn của đoàn 10 đặc công rừng sát với những chiến công hiển hách. Với lối đánh xuất quỷ nhập thần bất ngờ và táo bạo, đoàn 10 đã nhiều lần chia cắt tuyến vận chuyển hàng hóa, vũ khí của địch chi viện cho chính quyền cũ Sài Gòn. Trải qua 9 năm, từ năm 1966 đến 1975, đoàn 10 đặc công rừng sát đã đánh dấu gần 600 trận lớn nhỏ, loại khỏi vòng chiến đấu 620 tên địch. Nhưng trên hết, các chiến sĩ đặc công đã chia cắt nguồn cung ứng cho Sài Gòn với những trận đánh để đời, khiến địch trở tay không kịp. Năm 1965, địch thất bại trong chiến lược chiến tranh đặc biệt, chuyển sang chiến tranh cục bộ, đưa quân chư hầu cùng các phương tiện chiến tranh ồ ạt vào miền Nam Việt Nam. Địch xác định sông Lòng Tàu là đường giao thông thủy huyết mạch cho việc vận tải quân sự từ Biển Đông về nội đô Sài Gòn. Trước tình hình đó, đánh giá địa bàn rừng sát là nơi có tính chất chiến lược quan trọng. Ngày 15 tháng 4 năm 1966, Bộ Chỉ huy miền ra quyết định thành lập đặc khu quân sự rừng sát, lấy mật danh là T10, sau đổi tên thành đoàn 10 đặc khu rừng sát, với nhiệm vụ chủ yếu là án ngữ đường thủy chiến lược trên sông Lòng Tàu, phá hủy các kho tàng, bến bãi của địch, bảo vệ bàn đạp cho lực lượng tiếp tế của ta. Lịch sử chiến khu rừng sát cho rằng nếu địa đạo Củ Chi là căn cứ chìm, thì đặc khu quân sự rừng sát là căn cứ nổi. Trong điều kiện vô cùng khắc nghiệt của một chiến khu
trên mặt nước, lại ở vị trí sân sâu của kẻ thù. Để bảo tồn sự tồn tại và tiến công được, lực lượng đặc công rừng sát phải xây theo hướng đặc công hóa toàn bộ về tổ chức và hoạt động. Vì thế, đoàn 10 đặc công rừng sát được thành lập với phương châm bám dân, bám đất, bám vào địa hình dày đặc sông rạch, len lỏi vào các vùng nhân dân che chở để xây dựng một trận lòng dân, đồng thời thực hiện nhiệm vụ bằng một cách đánh địch trên các dòng sông để tiêu diệt sinh lực địch và nguồn cung ứng của địch cho Sài Gòn cũ. Một trong những trận nổi tiếng diễn ra khi đoàn 10 mới thành lập là trận đánh tàu Victory vào tháng 8 năm 1966. Vào thời điểm này, địch đưa tàu Victory chở khoảng 100 xe tăng thiết giáp, 2 máy bay trực thăng, 20 tấn lương thực, thực phẩm cung cấp cho một sư đoàn chuẩn bị cho chiến tranh mùa khô lần thứ nhất năm 1966 và 1967. Dưới sông, tàu địch tuần tra liên tục. Trên trời, máy bay quần thảo. Trên bộ, biệt kích phục dày đặc. Các chiến sĩ đặc công rừng sát phải ngâm mình dưới nước, chôn mình, ngụy trang dưới bùn. Sau hơn 1 tháng chuẩn bị lên kế hoạch, sáng ngày 23 tháng 8, khi tàu Victory đi qua, 2 quả thủy lôi của chiến sĩ đoàn 10 đã làm nổ tung con tàu với vận tải 10.000 tấn, cùng khí giới chìm xuống lòng sông. Với lối đánh bất ngờ, táo bạo và đầy sáng tạo, trong kháng chiến, đoàn 10 rừng sát đã loại khỏi vòng chiến đấu 6.200 tên địch, đánh chìm và đốt cháy 365 tàu chiến đấu, đánh đắm 13 tàu vận tải và 8.000 đến 13.000 tấn, bắn cháy 145 tàu vận tải, bắn rơi 29 máy bay trực thăng, thiêu hủy 110.000 tấn bom, 250 triệu lít xăng của địch. Chính lối đánh xuất quỷ nhập thần bất ngờ táo bạo của đoàn 10 đã được tướng tổng chỉ huy lực lượng viễn chinh ở miền Nam Việt Nam phải thừa nhận. Những người lính ở đây đã gặp phải một cuộc chiến đấu kỳ lạ, một cuộc chiến đấu và đấu tranh rất lạ kỳ. Chia cắt địch, cựu chiến binh đại úy Cao Hùng Ngọt, nguyên đội trưởng đội 5, cấp đại đội đoàn 10 đặc công rừng sát, năm nay đã 79 tuổi, vẫn nhớ như in về trận đánh tổng kho xăng dầu Nhà Bè năm xưa. Bởi đây là trận đánh vang danh của đội 5, tập thể 2 lần được phong danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Chỉ 3 năm 1972 và 1975. Sau Mậu Thân năm 1968, địch lên quân càn quét khắp nơi. Đội 5 do ông Cao Hùng Ngọt cũng như nhiều đơn vị khác của đoàn 10 bị thiệt hại nặng nề. Đại úy Cao Hùng Ngọt cho biết đã tăng cường lực lượng cho đoàn 10, cấp trên đã chi viện đặc công từ khô, từ miền Bắc về rừng sát. Chính nhờ vậy, trận đánh tổng kho xăng dầu Nhà Bè năm 1973 được ghi nhận là chiến tích đặc biệt lối đánh đồng hóa đặc công khô
và đặc công nước. Tư liệu lịch sử về trung đoàn 10 Rừng Xác anh hùng ghi lại rất rõ trong trận đánh vang danh ở tổng kho xăng dầu Nhà Bè. Từ một thương cảng đã biến kho xăng dầu Nhà Bè thành quân cảng tiếp nhận nguyên liệu xăng dầu phục vụ cho cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam. Trong đó có hãng xăng dầu lớn nhất thế giới. Số lượng xăng dầu tại đây đủ cung ứng cho 60% nhu cầu xăng dùng dân sự và quân sự của miền Nam. Để thực hiện kế hoạch, đoàn 10 thống nhất giao nhiệm vụ cho đội 5 do đội trưởng Cao Hồng Ngọt chỉ huy chung, tổ chức một đội gồm 8 đồng chí chỉ có tăng cường thêm và chiến sĩ giỏi của đơn vị khác. Tháng 2 năm 1973, cấp trên giao cho đội 5 đi thâm nhập thực tế, tìm lối vào kho xăng dầu vốn được canh chừng cẩn thận với nhiều lớp bảo vệ. Phải mất 5 tháng nghiên cứu, nắm thông tin, chúng tôi mới tìm được cách tấn công vào kho xăng dầu. Qua đó, đơn vị đã chuẩn bị lực lượng, sa bàn và khối lượng thuốc nổ có thể tấn công phá cả kho xăng dầu rộng lớn. Khi kế hoạch được phê chuẩn, đội 5 sẵn sàng trận đánh vào cuối năm 1973 do ông Cao Hồng Ngọt kể lại. Với kỹ thuật đánh đặc công phối hợp nhịp nhàng và lòng quả cảm, 8 dũng sĩ của đoàn 10 đặc công Rừng Xác đã vượt qua các trạm gác chướng ngại vật để thâm nhập vào các vị trí then chốt của kho xăng dầu. Giữa đêm khuya, vụ nổ lớn đồng loạt đã làm rung chuyển Sài Gòn, lửa cháy ngùn ngụt suốt 12 ngày đêm, khiến địch phải xả dầu ra sông để tránh nguy cơ lan rộng. Thiệt hại của địch vô số kể, nhất là nguồn nguyên liệu cung ứng cho miền Nam bị thiếu hụt trầm trọng, ảnh hưởng đến kế hoạch chung. Gắn bó hơn 10 năm ở đoàn 10, từ năm 1966 đến 1977, thiếu tướng Trần thành lập nguyên chính ủy đoàn 10 đặc công Rừng Xác. Ấn tượng nhất là trận đánh tổng kho xăng dầu Nhà Bè. Ở tuổi gần 90, trí nhớ được giảm như nhớ như in những hình ảnh ngọn lửa bùng cháy rực rỡ Sài Gòn, mãi không phai trong tâm trí ông. Mời tất cả các bạn thăm 860 anh hùng liệt sĩ đoàn 10 Rừng Xác. Xin mời quý vị đến tổ bác đặc công Lê Bá Ước mà đã hy sinh tại đây năm 1900, nên là giờ là lập đền thờ của bác đặc công Lê Bá Ước. Rồi xin mời quý vị đi niệm bác Lê Bá Ước đặc công Rừng Xác hy sinh. Và trong 860 liệt sĩ của trung đoàn 10 đặc công Rừng Xác anh hùng thời kỳ đánh Mỹ không tìm thấy hài cốt từ năm 65 đến năm 75. Xương trắng nở hoa tận đáy sông, mênh mông rừng xác nhúm màu hồng, 500 hài cốt đâu tìm thấy, dòng nước bạc ngàn ngập chiến công Lê Bá Ước. Còn cái chiến trường này là mình là lúc bây giờ là đường em không có được tham gia, nhưng nghe được các anh đi trước kể lại. Bây giờ mình cũng có điều kiện mình đi du lịch, đi tham quan và giới thiệu cho mọi người biết. Còn lúc trước tôi không được chiến đấu tại đây, nhưng được nghe coi như là đàn anh đi trước 1-2 năm kể lại.
Giờ tôi giới thiệu lại cho quý vị và các bạn rằng đấy, đây là chiến công rừng nước đây. Đó. Mời quý vị xem quan cảnh. Còn cái đền, cái miếu thờ của bác Lê Bá Ước nhỏ cái này nhưng mà đã tồn tại trên 40 năm. Đó. Nếu ai mà có điều kiện đi du lịch, đi tham quan, xin mời về thị sát. Còn xin nói với các bạn, nếu mà cùng chiến hữu với tôi mà còn thì ngày xưa tôi là ở C7 D7 tiếp 310 quân khu 7 là trung đoàn anh hùng. Mà nếu ai mà còn sống, bạn bè thì có liên hệ với tôi, số điện thoại là 076 677 0000. Xin liên hệ anh em bạn bè cũ. Xin chào mọi người. Bây giờ anh quay xung quanh đền thờ đấy thôi. Thưa quý vị và các bạn, trước đây là tôi không tham gia vào chiến trường này, nhưng đàn anh của tôi đã tham gia. Bây giờ tôi có điều kiện tôi về tôi tham quan và du lịch. Trước tôi là ở tiểu đoàn 7 sư 310 quân khu 7 là sư đoàn đặc công, tiểu đoàn đặc công. Nhưng nay có điều kiện tôi về thăm khu di tích lịch sử rừng Sác. Chiến sĩ của ta đã hy sinh và đã không tìm thấy cái xác tại đây, mà đây là bia tưởng niệm năm anh hùng liệt sĩ 860 liệt sĩ của trung đoàn 10 đặc công rừng Sác. Anh hùng thời kỳ đánh Mỹ không tìm thấy hài cốt từ năm 65 đến năm 75. Đó. Đây là đền thờ bác đặc công rừng Sác. Bác Lê Bá Ước. Còn xin mời kính khách ngang vâng lên bác Lê Bá Ước. Vâng, mời anh lại. Vâng, mời anh lại. Vâng, thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long 47 và đồng đội của đặc công ngày xưa đã đến thăm bia tưởng niệm của 500 liệt sĩ trong 860 liệt sĩ của trung đoàn 10 đặc công rừng Sác anh hùng. Thanh Long xin trình bày tiếp các bạn là trong thời kỳ đánh Mỹ không tìm thấy hài cốt, năm 1965 đến 1975 và 300 anh hùng đã không tìm thấy hài cốt. Còn 300 anh hùng đã không tìm thấy hài cốt trong khu đánh để mà chiến thắng, đem đến vinh quang hòa bình đất nước. Đến bây giờ những linh hồn còn ẩn cất ở tại rừng Sác này. Thanh Long 47 xin đọc bài thơ của trong bia tưởng niệm của bác Lê Bá Ước, đã là một chiến sĩ đặc công tên tuổi. Hiện bây giờ là bia tưởng niệm của bác ở đây trong một khu rừng hoang vắng giữa lòng rừng Sác. Và có thơ rằng sương trắng nở hoa tận đáy sông, mênh mông rừng Sác nhuốm màu hồng. 500 hài cốt đâu tìm thấy, rừng nước bạc ngàn là chiến công. Vâng, những chiến công hiển hách, chiến công anh hùng, chiến công của bác Lê Bá Ước được tồn tại đến ngày nay và di cốt bia tưởng niệm bác hiện hữu. Xin mời tất cả các bạn nếu có dịp đến với rừng Sác này để thăm một đã hy sinh ở đây 860 liệt sĩ của trung đoàn 10 đặc công rừng Sác và đã hy sinh tại ở đây, và một số người vẫn còn nằm lại ở đây chưa tìm được hài cốt, chưa trở về với đất mẹ và còn vẫn vương cái linh hồn để giúp chúng ta có một ngày hạnh phúc, một cuộc sống thanh bình, một cuộc sống huy hoàng. Đến bây giờ chúng ta cùng tưởng nhớ đến những nén hương những người đã còn nằm xuống dưới rừng Sác này. Vâng, Thanh Long xem lòng tri ân đi cả ngàn km đến thăm bác Lê Bá Ước và đồng đội của bác. Và mời đồng đội của bác là bác đây là cựu chiến binh. Còn xin quý vị
Tôi là cựu chiến binh của xã Phước An, Nhân Trạch, Đồng Nai. Thì tôi cũng trực tiếp mặt trận này, bởi vì lúc bây giờ là tôi là đi sau thì là viên, nhưng mà được như các sự mấy anh đi trước kể lại là chiến công rất oanh liệt, nhưng nay tôi mới có điều kiện đến thăm bia tưởng niệm bác Lê Bá Ước đặc công rừng sát. Mà video trước tôi đã giới thiệu với quý vị là ở địa đạo Nhân Trạch, đến hôm nay là đi chứng kiến trực tiếp ở rừng sát. Đây gọi là đặc công rừng sát đó, quý vị nhìn xem là để nếu ai có điều kiện thì đi tham quan, mà không thì xem trên video của Thanh Long 47 thì quý vị sẽ hiểu. Còn trước nay là chỉ nghe nói mà thôi, còn bữa nay là mời quý vị xem trực tiếp. Đấy, rất coi như là hoang vu, rất coi như là để mà lập nên chiến công năm 75, nên là toàn dân toàn quân ta lúc nào cũng tưởng niệm, tưởng nhớ đến các anh hùng liệt sĩ rừng sát. Đấy, mời quý vị xin lỗi, coi như là rất nhỏ bé này nhưng mà đã tồn tại trên 40 năm. Đấy. Còn ai nghe nói thì mới nghe nói thôi, còn hôm nay là thấy trực tiếp nha quý vị. Mời quý vị xem tế. Rất cảm ơn những anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống hy sinh vì tổ quốc, vì dân, vì nước, nên là mãi mãi ra đi có người không tìm thấy xác. Nên là quý vị và các bạn xem video này, nếu như có điều kiện thì đi tham quan, còn không thì xem trên video thì quý vị sẽ hiểu. Đấy, đây là thực tế là chính xác, đi tận nơi luôn ạ. Rồi, xin cảm ơn quý vị các bạn muốn xem chi tiết thì mở kênh YouTube Thanh Long 47 nha. Rồi, bye bye, chào. Vâng, rất cảm ơn anh, xin chân thành cảm ơn anh đã bỏ công lặn lội tìm đến khu tưởng niệm 500 liệt sĩ, trong đó là 860 liệt sĩ của Trung đoàn 10 đặc công rừng sát anh hùng thời kỳ đánh giặc, không tìm thấy hài cốt năm 1965 đến năm 1975. Và có thơ rằng sương trắng nở hoa tận đáy sông, mênh mông rừng sát dúm màu hồng, 500 hài cốt đâu tìm thấy, rừng đước bạc ngàn ngập chiến công. Vâng, cảm ơn Lê Bá Tước và tất cả những di cốt còn ở lại tại rừng sát anh hùng này. Vâng, thưa các bạn, đây là tất cả những di ảnh, những cái bia tưởng niệm mà chúng ta cũng không có thời gian để đi đến đây. Thì Thanh Long 47 xin mượn cái video này để tất cả chúng ta cùng tri ân những người còn nằm lại đâu đó trong lòng mẹ, trong đất nước Việt Nam và trong rừng sát này. Vâng, xin thưa các bạn. Vâng, kết thúc video, Thanh Long xin mượn cái bia tưởng niệm 860 hài cốt của liệt sĩ này, xin kết thúc video. Vâng, xin chúc tất cả các bạn năm mới sức khỏe, hạnh phúc và có dịp đến khu rừng sát này để nhìn lại cái khu tưởng niệm đơn sơ nhưng mà rất nhiều linh hồn đã còn tồn tại nơi đáy rừng sát này, khu rừng sát này và trong đất nước Việt Nam chúng ta. Vâng, xin chào. Thân ái. Nhỏ bé nhưng rất nhiều ý nghĩa và lịch sử nha. Bye bye, xin chào quý vị. Rồi. Vâng, thân chào và xin cảm ơn các bạn. Đi đến chứng kiến đến nơi luôn. Vâng, thưa các bạn, đây là bác lái đò. Bác lái đò đã đưa chúng tôi đến đây các bạn. Thưa các bạn, không biết đâu các bạn, tuy rằng bác rất bỏ công cũng xa xôi, nhưng với điều kiện du lịch thì xin liên hệ với bác lái đò, quý vị có với tại nơi này. Xin chào anh. Rồi quay đi chút nữa bác, cháu mình qua bên kia. Là lấy cháu để cháu ra cháu coi cho lấy, ông cháu cũng lấy được cái video, tôi hiểu không?
Số điện thoại cháu Tô lái đò 0374 827 800. Nếu các bạn muốn đến rừng Sác hãy liên hệ số này. Xin cảm ơn. Đi đưa khách du lịch tới khu tưởng niệm. Rồi để chú quay cái lá cờ chút. Đây các bạn, mình xin xuống ghe nha các bạn. Mình xin chào 860 liệt sĩ, trong đó đã tìm 500 liệt sĩ. Trong đó là rồi. Chú ngồi lên cao luôn nè. Chú ngồi lên trên đi. Không còn muốn chắc anh. Chào, bây giờ bắt đầu mình đi ra đi. Xin chào quý vị và các bạn. Bây giờ đến đền thờ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ xong. Giờ chúng tôi trên đường về. Vâng, xin cảm ơn anh. Anh đã bỏ thời gian quý báu để đưa chúng tôi đến khu tưởng niệm Bác Lê Bá Ước dày công để lấy đem độc lập tự do cho nước Việt Nam của chúng ta. Chào. Sương trắng nở hoa tận đáy sông, mênh mông rừng Sác nhuốm màu hồng. 500 hài cốt đâu tìm thấy, rừng đước bạc ngàn lập chiến công. Thưa quý vị cùng các bạn, chuyến hành trình thăm các chiến sĩ rừng Sác 860 liệt sĩ Trung đoàn 10 đã hy sinh ở rừng Sác. Thanh Long 47 xin quý vị một đăng ký và rung chuông để xem tập tiếp theo Địa đạo dưới lòng đất của rừng Sác, Nhân Trạch, Đồng Nai, và đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ khu rừng Sác và nghĩa trang liệt sĩ khu rừng Sác. Xin chân thành và cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Thanh Long 47. Xin chân thành và cảm ơn các bạn. Hành trình khám phá như là rừng Sác tới đây là kết thúc. Xin chào mọi người. Vâng. Chuyến hành trình đi thăm mộ Bác Lê Bá Ước xin kết thúc. Vâng, xin thân chào và xin chúc tất cả các bạn sức khỏe. Mọi người rồi, bye.